Bạn đã bao giờ để ý thấy đại dương như đang thở chưa? Lúc thì vươn dài lên bãi biển, lúc khác lại rút xuống để lộ ra cát và vỏ sò ẩn giấu. Sự lên xuống nhịp nhàng này được gọi là thủy triều, một điều nhảy hàng ngày của các đại dương trên thế giới. Người chỉ huy bí mật của điều nhảy này chính là mặt trăng, người bạn đồng hành không ngừng của trái đất trong không gian. Lực hấp dẫn của mặt trăng, dù vô hình và ở xa, vẫn kéo đại dương của chúng ta, định hình bờ biển và ảnh hưởng đến sự sống. Lực hấp dẫn là lực đang hoạt động, gắn kết chúng ta với trái đất, giữ mặt trăng trên quỹ đạo và tạo ra thủy triều. Trong khi đất liền chống lại, nước biển lại phản ứng, bị kéo thành những chỗ phình ra bởi vòng tay hấp dẫn của mặt trăng. Cuộc giằng co giữa trái đất và mặt trăng này tạo nên sân khấu cho vở kịch thủy triều hàng ngày. Kết quả là gì? Bề mặt đại dương dâng lên và hạ xuống theo một nhịp điệu có thể đoán trước, đầy mê hoặc. Thủy triều là một mối liên hệ sống động giữa thế giới của chúng ta và người hàng xóm mặt trăng. Để hiểu sự điều khiển của mặt trăng đối với đại dương, hãy hình dung trái đất như một quả cầu được bao bọc bởi nước. Lực hấp dẫn của mặt trăng kéo lớp nước này, tạo ra một chỗ phình, thủy triều lên, ở phía đối diện với mặt trăng. Nhưng có một điều bất ngờ, một thủy triều lên thứ hai, hình thành ở phía đối diện của hành tinh. Điều này xảy ra vì mặt trăng kéo trái đất rắn chắc nhiều hơn nước ở phía xa, để lại phần nước đó phía sau. Khi trái đất quay, các địa điểm khác nhau đi qua những chỗ phình này, trải qua 2 lần thủy triều lên và 2 lần thủy triều xuống mỗi ngày. Mặt trời cũng đóng một vai trò, lực hấp dẫn của nó làm tăng hoặc giảm thủy triều tùy thuộc vào sự thắng hàng của nó với mặt trăng. Khi mặt trời và mặt trăng thẳng hàng, thủy triều mạnh hơn. Khi vuông góc, chúng yếu hơn. Tuy nhiên, mặt trăng vẫn là người chỉ huy chính của bản giao hưởng đại dương này. Kết quả là một chu kỳ có thể dự đoán được một cách đẹp đẽ, được thiết lập bởi điều nhảy vũ trụ của trái đất, mặt trăng và mặt trời. Mỗi ngày, thủy triều nhắc nhở chúng ta về vị trí của hành tinh mình trong vũ trụ. Khi trái đất quay, các khu vực ven biển đi qua các chỗ phình thủy triều của đại dương, gây ra thủy triều lên và xuống. Thủy triều lên là khi mực nước biển đạt đến điểm cao nhất, làm ngập bãi biển và bến cảng. Thủy triều xuống là khi nước rút đi, để lộ cát và các vũng nước thủy triều đầy sự sống. Chu kỳ này định hình cuộc sống hàng ngày của các cộng đồng ven biển, từ đánh bắt cá đến giải trí. Thủy triều không tuân theo lịch trình 24 giờ nghiêm ngặt, mỗi ngày thủy triều lên và xuống xảy ra muộn hơn khoảng 50 phút. Sự thay đổi này là do quỹ đạo của mặt trăng quanh trái đất. Sự khác biệt giữa thủy triều lên và xuống, biên độ thủy triều, thay đổi tùy theo sự thắng hàng của mặt trời, mặt trăng và trái đất. Khi mặt trời và mặt trăng thắng hàng, chúng ta có thủy triều cường, thủy triều lên và xuống cục cao. Khi chúng vuông góc, thủy triều yếu xảy ra với sự khác biệt nhỏ hơn. Nhịp điệu của thủy triều là một chiếc đồng hồ vũ trụ, luôn thay đổi, luôn hấp dẫn. Thủy triều là một hiện tượng toàn cầu, nhưng tác động của chúng thay đổi đáng kể tùy theo địa điểm. Hình dạng bờ biển, độ sâu đại dương và các vinh đều ảnh hưởng đến biên độ thủy triều cục bộ. Ở Việt Nam, hầu hết các bờ biển có 2 lần thủy triều lên và 2 lần thủy triều xuống mỗi ngày. Nhưng những nơi như Vịnh Bắc Bộ có các kiểu thủy triều độc đáo, đôi khi chỉ có 1 lần thủy triều lên và 1 lần thủy triều xuống mỗi ngày. Vịnh Fundy ở Canada tự hào có thủy triều cao nhất thế giới, với mức nước dâng và rút hơn 16 mét. Khi thủy triều lên, các bến cảng đầy nước. Khi thủy triều xuống, tàu thuyền nằm trên đáy biển và đáy đại dương lộ ra. Những thay đổi đáng kể này thu hút du khách và định hình cuộc sống địa phương. Ngay cả ở những ngôi làng nhỏ, cảnh quan cũng biến đổi hàng ngày. Thuyền nổi vào buổi sáng, sau đó nằm trên bãi lầy vào buổi chiều. Trẻ em khám phá đáy biển lộ ra, tìm kiếm cửa và nghêu. Thủy triều nhắc nhở chúng ta rằng bờ biển luôn thay đổi, được định hình bởi lực kéo của mặt trăng. Mỗi bờ biển kể một câu chuyện thủy triều riêng. Lực kéo của mặt trăng đối với thủy triều không chỉ là một sự thật khoa học, đó là một lực định hình sự sống trên trái đất. Thủy triều luân chuyển chất dinh dưỡng và oxy, hỗ trợ các hệ sinh thái biển phong phú. Nhiều sinh vật biển điều chỉnh cuộc sống của chúng theo thủy triều, tự sinh sản đến kiếm ăn. Các nền văn hóa nhân loại từ lâu đã phụ thuộc vào thủy triều để đánh bắt cá, điều hướng và thương mại. Sự lên xuống của biển là một chiếc đồng hồ tự nhiên và là một nguồn cảm hứng kỳ diệu. Mặt trăng không chỉ là một ánh sáng xa xôi, mà còn là một đối tác tích cực trong câu chuyện của trái đất. Lực hấp dẫn của nó di chuyển toàn bộ đại dương, kết nối chúng ta với vũ trụ. Thủy triều là một dấu hiệu rõ ràng của sự kết nối này, một vũ điệu vũ trụ đang diễn ra trên bờ biển của chúng ta. Lần tới khi bạn ngắm sóng, hãy nhớ bạn đang chứng kiến sự chạm nhẹ thầm lặng, mạnh mẽ của mặt trăng.